Hôm nay, Ali đưa mọi người ra bờ sông giặt thảm và bắt cá. Parisa và Ali lại xảy ra cuộc cãi nhau vì việc sửa lại sân nhà. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, từ sáng sớm, khoảng sân trước nhà đã trở nên vô cùng nhộn nhịp. Ali đã bắt đầu công việc từ rất sớm. Bên cạnh anh còn có hai người thợ xây quen thuộc. Đây đều là những người từng cùng Ali làm nhiều công trình trước đó. Họ có kinh nghiệm trong việc xây dựng, trộn vữa và trám nền xi măng. Vì vậy, ngay khi mọi thứ được chuẩn bị đầy đủ, cả ba người lập tức bắt tay vào làm việc. Hôm nay, Ali muốn trám xi măng cho toàn bộ khoảng sân trước nhà. Đây là một công việc khá lớn. Khoảng sân rộng, nền đất lại chưa thật sự bằng phẳng. Nếu không làm cẩn thận ngay từ đầu, sau này lớp xi măng rất dễ bị nứt, lún hoặc hư hỏng khi mùa mưa đến. Ali hiểu rõ điều đó. Vì vậy, anh luôn theo sát từng công đoạn. Người trộn vữa, người san nền, người kiểm tra những vị trí còn thiếu xi măng. Ba người cùng phối hợp để công việc được tiến hành nhanh hơn. Dưới cái nắng ngày càng gay gắt, từng lớp xi măng được đổ xuống khoảng sân. Những phần đất gồ ghề dần được che phủ. Khoảng sân vốn đầy bụi và bùn đất cũng bắt đầu có một diện mạo mới. Một lúc sau, Ali nhờ bà Hilda pha trà cho những người thợ. Anh còn dặn bà và Parisa chuẩn bị sẵn bữa trưa. Bởi việc trám nền sân rất mất sức. Mọi người phải liên tục cúi xuống, xúc vật liệu, kéo vữa và san từng khoảng nhỏ. Nếu không được ăn uống đầy đủ, những người thợ sẽ khó có thể tiếp tục làm việc trong thời tiết nóng như thế này. Ali không chỉ quan tâm đến việc hoàn thành công trình. Anh còn muốn những người đang giúp mình được nghỉ ngơi và ăn uống tử tế. Bên trong căn nhà, bà Hilda cùng Parisa bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Người lo cơm, người chuẩn bị thức ăn. Bà Hilda vẫn như thường ngày. Bà làm mọi việc rất nhanh, rất cẩn thận. Dù tuổi đã cao, bà vẫn luôn để ý xem ngoài sân cần gì, trong bếp còn thiếu gì. Sau khi trà được pha xong, Ali gọi hai người thợ vào nhà nghỉ một lúc. Mọi người đặt dụng cụ xuống rồi ngồi lại bên nhau. Những cốc trà nóng được mang ra. Giữa một ngày làm việc mệt nhọc, chỉ một khoảng nghỉ ngắn như thế cũng đủ giúp mọi người lấy lại sức. Một người thợ nhìn ra ngoài sân rồi nói: "Hôm nay trời nóng quá." Quả thật, ánh nắng lúc này đã trở nên gay gắt, khiến không khí quanh sân càng oi bức hơn. Ali nghe vậy liền động viên mọi người hãy cố gắng thêm một chút. Sau đó, anh nói rằng lát nữa mình sẽ ra bờ sông giặt thảm. Sẵn tiện, Ali cũng muốn thử bắt cá. Nếu bắt được, anh sẽ mang cá về làm quà cho những người thợ. Đó chỉ là một lời nói rất giản dị, nhưng cũng cho thấy Ali luôn biết trân trọng những người đang giúp mình. Hai người thợ đã cùng anh làm rất nhiều công trình. Hôm nay, họ lại đến giúp trám nền sân dưới cái nóng khắc nghiệt. Vì vậy, Ali muốn làm điều gì đó để cảm ơn họ. Một lúc sau, bà Hilda bước ra ngoài rồi báo với mọi người rằng trong nhà đã bị mất điện. Việc mất điện khiến sinh hoạt trở nên bất tiện hơn. Thời tiết vốn đã nóng, giờ trong nhà lại không có điện để làm mát. Nhưng bà Hilda cũng nói rằng bữa trưa đã được chuẩn bị sẵn. Nếu Ali và mọi người ra bờ sông chưa thể quay về kịp, hai người thợ có thể vào nhà ăn trước. Bà không muốn họ phải nhịn đói để chờ. Công việc ngoài sân vẫn còn nhiều. Muốn làm tiếp, mọi người phải có đủ sức. Ali nghe vậy cũng yên tâm hơn. Sau đó, anh hỏi mượn chiếc lưới bắt cá của một người thợ xây. Người thợ vui vẻ đồng ý. Ali nói rằng dù có bắt được cá hay không, anh cũng sẽ cố gắng quay về sớm. Anh không muốn để hai người thợ phải làm việc một mình quá lâu. Ali hiểu đây là sân nhà mình. Anh là người phải có trách nhiệm nhiều nhất. Chuyến đi ra bờ sông chỉ để giặt thảm và tranh thủ tìm thêm một chút thức ăn. Nhưng công việc sửa sân vẫn là điều anh luôn nhớ đến. Một lúc sau,
mọi người bắt đầu chuẩn bị lên đường. Những tấm thảm được cuộn lại. Lưới bắt cá cùng các vật dụng cần thiết cũng được đưa lên xe. Trước khi rời đi, Ali còn quay sang dặn hai người thợ rằng trong nhà đã chuẩn bị đầy đủ mọi thứ. Trà đã có. Bữa trưa cũng đã sẵn sàng. Nếu cần nghỉ ngơi hay ăn uống, họ cứ tự nhiên như ở nhà. Sau đó, mọi người lần lượt đưa đồ lên xe. Hai người thợ tiếp tục phần công việc còn lại. Còn Ali cùng mọi người lên đường ra bờ sông. Hôm nay, căn nhà Ali lại thêm một ngày bận rộn. Có việc xây dựng ngoài sân. Có những người thợ cùng nhau chia sẻ công việc. Có lẽ một mái nhà không chỉ được tạo nên từ gạch, cát hay xi măng. Nó còn được xây dựng bằng những bàn tay cùng làm việc, bằng sự sẻ chia và bằng cách mọi người biết quan tâm đến nhau giữa những ngày vất vả nhất. Trên đường ra bờ sông, Ali tập trung lái xe. Bà Hilda ngồi bên cạnh, còn Parisa dường như vẫn chưa thật sự yên tâm về việc Ali để hai người thợ ở lại trông coi căn nhà. Sau một lúc suy nghĩ, Parisa quay sang hỏi: tại sao anh lại để nhà cho hai người thợ trông? Nếu họ lấy trộm đồ thì sao? Trong lời nói của Parisa có sự nghi ngờ rất rõ. Có lẽ cô lo rằng khi trong nhà không còn ai, những người thợ có thể lợi dụng cơ hội để lấy đi một thứ gì đó. Nhưng Ali lại không hề lo lắng. Anh bình tĩnh đáp: không cần phải lo đâu. Tôi biết nhà của hai người họ ở đâu. Họ không phải kẻ trộm. Tôi đã làm việc với họ rất nhiều lần rồi. Đối với Ali, hai người thợ ấy không phải những người xa lạ mới gặp lần đầu. Họ đã từng cùng anh làm nhiều công trình và chia sẻ những ngày lao động vất vả. Qua thời gian, Ali hiểu rõ tính cách của họ. Anh tin họ sẽ không vì vài món đồ trong nhà mà đánh mất danh dự và mối quan hệ đã được xây dựng suốt nhiều năm. Ali còn nhắc Parisa: đừng nói xấu họ như vậy. Có lẽ anh không muốn người khác bị nghi ngờ khi chưa làm điều gì sai. Với Ali, lòng tin cũng giống như một phần của công việc. Khi đã nhờ người khác giúp mình, anh muốn dành cho họ sự tôn trọng xứng đáng. Một lúc sau, chiếc xe cũng đến được bờ sông. Không khí nơi đây thoáng đãng hơn căn nhà nhỏ. Dòng nước lặng lẽ trôi qua, nhưng cái nóng của buổi trưa vẫn bao phủ khắp nơi. Sau khi đưa đồ xuống xe, mọi người nhanh chóng chia nhau công việc. Bà Hilda cùng Parisa phụ trách giặt thảm, hai người trải tấm thảm xuống gần mép nước. Sau đó, họ làm ướt từng phần, cho xà phòng lên rồi dùng sức chà sạch những vết bụi bẩn đã bám lâu ngày. Đây là một công việc không hề nhẹ. Khi thấm nước, tấm thảm trở nên rất nặng. Muốn lật sang mặt còn lại cũng cần đến sức của cả hai người. Nhưng bà Hilda vẫn kiên nhẫn làm việc. Parisa cũng đứng bên cạnh phụ bà. Còn Ali mang lưới đi tìm một vị trí thích hợp để bắt cá. Anh bước xuống dòng nước. Sau đó, Ali bắt đầu thả lưới rồi kéo lên. Lần đầu tiên, trong lưới không có gì. Lần thứ hai vẫn chỉ là nước và vài cành cây nhỏ. Ali tiếp tục thử thêm nhiều lần. Anh thả lưới ra xa hơn, đổi sang một vị trí khác, rồi lại kiên nhẫn kéo vào. Sau 9 lần kéo lưới, cuối cùng Ali cũng nhìn thấy một con cá đang giãy bên trong. Dù chỉ là một con cá, nhưng thành quả nhỏ ấy vẫn khiến mọi người vui hơn. Ít nhất, những lần cố gắng trước đó của Ali đã không hoàn toàn vô ích. Anh cẩn thận gỡ con cá ra khỏi lưới rồi đặt sang một bên. Đây cũng là món quà mà Ali đã hứa sẽ mang về cho những người thợ đang giúp mình trám sân. Sau đó, bà Hilda cũng muốn thử kéo lưới. Bà cầm lấy phần dây rồi từ từ kéo vào. Nhưng lần này, chiếc lưới dường như đã mắc vào thứ gì đó dưới đáy sông. Bà Hilda dùng sức kéo thêm vài lần nhưng chiếc lưới vẫn không nhúc nhích. Thấy vậy, Ali lập tức bước đến phụ bà. Anh giữ chắc sợi dây, vừa kéo vừa tìm cách đổi hướng để lưới không bị rách. Sau một lúc loay hoay, cả hai mới đưa được chiếc lưới lên. Ali nhìn dòng nước rồi nói: có lẽ trời nóng quá nên cá không tập trung ở đây nhiều.
phải bắt vào buổi tối thì có thể sẽ dễ hơn. Quả thật, dưới cái nóng gay gắt, cá thường tìm đến những nơi sâu và mát hơn. Vì vậy, dù Ali đã cố gắng rất nhiều, số cá bắt được vẫn không đáng kể. Trong lúc đó, Parisa bước đến phụ Ali rửa chiếc xe. Cô lấy xà phòng, thoa lên toàn bộ phần kính và thân xe. Những lớp bụi bám trên xe dần được chà sạch. Còn Ali lại quay trở về với chiếc lưới. Anh không muốn chỉ mang về một con cá. Hai người thợ vẫn đang làm việc dưới trời nóng. Nếu bắt được thêm, ít nhất mỗi người cũng có thể nhận một phần nhỏ làm quà. Ali tiếp tục thả lưới, lại kéo lên, rồi lại đổi sang một vị trí khác. Nhiều lần lưới vẫn trống không, nhưng Ali không bỏ cuộc. Cuối cùng, sau rất nhiều lần cố gắng, anh cũng bắt được thêm một con cá nữa. Vậy là hôm nay Ali đã bắt được tổng cộng 2 con. Không phải một mẻ cá lớn, cũng không đủ để làm một bữa ăn thịnh soạn. Nhưng đó vẫn là thành quả từ sự kiên trì của Ali. 2 con cá nhỏ có thể không mang nhiều giá trị, nhưng trong đó có lời cảm ơn anh muốn dành cho những người đã giúp mình làm việc. Một người thợ có thể nhận 1 con. Và như vậy, lời hứa trước khi rời khỏi nhà của Ali cũng đã được thực hiện. Sau khi nhìn lại những tấm thảm đã được giặt sạch, chiếc xe vừa được rửa xong, Ali nói mọi người bắt đầu thu dọn để quay về. Những vật dụng còn lại cũng lần lượt được đưa lên xe. Dù ai cũng đã mệt, chuyến đi hôm nay vẫn không hề vô nghĩa. Có lẽ niềm vui trong cuộc sống của họ vẫn luôn đến từ những điều rất nhỏ. 2 con cá sau nhiều lần kéo lưới. Và cảm giác rằng dù ngày hôm nay có vất vả, mọi người vẫn cùng nhau hoàn thành được những việc đã dự định. Sau đó, Ali gọi mọi người lên xe. Chiếc xe từ từ rời khỏi bờ sông, đưa họ quay trở về căn nhà vẫn còn ngổn ngang công việc. Ở đó, 2 người thợ vẫn đang chờ. Khoảng sân vẫn cần được hoàn thiện. Và Ali cũng phải nhanh chóng trở lại để tiếp tục phần việc của mình. Bởi với anh, một ngày lao động chỉ thật sự kết thúc khi những điều còn dang dở đã được hoàn thành. Một lúc sau, Ali cùng bà Hilda và Parisa cũng quay trở về nhà. Chiếc xe vừa dừng lại trước cổng, một người thợ xây đã bước đến hỏi Ali: "Hôm nay anh có bắt được con cá nào không?" Ali trả lời: "Tôi bắt được 2 con." Dù phải kéo lưới rất nhiều lần giữa cái nóng gay gắt, cuối cùng Ali cũng không trở về tay không. 2 con cá không phải là một thành quả lớn, nhưng đó là món quà nhỏ anh đã hứa sẽ mang về cho những người thợ đang giúp mình sửa lại khoảng sân. Ali còn quan tâm hỏi: "Mọi người đã ăn chưa?" 2 người thợ đáp rằng họ đã ăn rồi. Nghe vậy, Ali cũng cảm thấy yên tâm hơn. Bởi công việc san nền và trám xi măng rất nặng nhọc. Mọi người phải được nghỉ ngơi và ăn uống đầy đủ. Sau đó, bà Hilda và Parisa mang 2 con cá vừa bắt được ra làm sạch. 2 người cẩn thận đánh vảy, bỏ phần không dùng đến rồi rửa cá bằng nước. Có thể số cá ấy không nhiều, nhưng đó vẫn là thành quả từ một buổi trưa Ali kiên trì kéo lưới bên bờ sông. Sau đó, bà Hilda bước vào nhà pha trà. Bà mang trà ra, mời 2 người thợ nghỉ ngơi một lúc. Sau nhiều giờ làm việc ngoài sân, ai cũng đã thấm mệt. Quần áo bám đầy bụi, gương mặt cũng lấm tấm mồ hôi. Chỉ một cốc trà và vài phút ngồi nghỉ cũng đủ giúp mọi người lấy lại sức. Ali nhìn vào trong nhà rồi nói: "Có lẽ vì trời quá nóng nên điện mới lúc có, lúc mất như vậy." Việc mất điện liên tục khiến công việc hôm nay bị ảnh hưởng khá nhiều. Trong khi lớp nền ngoài sân vẫn còn rất nhiều phần chưa được xử lý. Nhưng dù gặp bất tiện, Ali cũng không muốn công việc phải dừng lại hoàn toàn. Sau khi nghỉ ngơi một lúc, anh cùng 2 người thợ tiếp tục bước ra ngoài sân. Bà Hilda cũng đi theo phụ giúp. Mọi người bắt đầu xới phần đất bên dưới lên. Sau đó, họ trộn đất với những viên gạch nhỏ đã được đổ xuống từ trước.
Lớp gạch vụn sẽ giúp nền đất chắc hơn. Khi xi măng được trám lên, mặt sân sẽ ít bị lún và cũng bền hơn khi mùa mưa đến. Bà Hilda cũng lặng lẽ phụ giúp chuyển gạch rồi đưa chúng vào những chỗ còn thiếu. Mỗi người một việc. Tất cả cùng phối hợp để khoảng sân dần trở nên bằng phẳng và chắc chắn hơn. Đúng lúc Ali cùng mọi người đang tập trung làm việc, Parisa bất ngờ bước ra ngoài. Cô đứng trước khoảng sân rồi nói thẳng với Ali. Ali, tôi không muốn sống ở đây. Câu nói ấy khiến bầu không khí lập tức nặng xuống. Xung quanh vẫn còn hai người thợ. Mọi người đều đang bận rộn giúp Ali sửa sang căn nhà. Vì vậy, việc Parisa một lần nữa nhắc đến chuyện muốn rời đi khiến Ali cảm thấy vô cùng khó xử. Anh quay sang nói, Parisa, im đi. Đừng làm ầm lên trước mặt mọi người. Cô là vợ tôi. Cô có biết những lời cô nói đang làm ảnh hưởng đến danh dự của tôi không? Trong giọng Ali có sự tức giận, nhưng cũng có cả nỗi xấu hổ. Anh không muốn những chuyện riêng trong gia đình bị đem ra tranh cãi trước mặt người ngoài. Hai người thợ đang bỏ công sức giúp anh. Trong khi Parisa lại đứng đó nói rằng cô không muốn sống trong căn nhà mà mọi người đang cố gắng sửa chữa. Nhưng Parisa vẫn lạnh lùng đáp, chuyện đó không liên quan đến tôi. Tôi không muốn ở đây. Với Parisa, căn nhà này vẫn không phải là nơi cô muốn gắn bó. Dù Ali có sửa sân, xây thêm phòng hay hoàn thiện nhà vệ sinh, cô vẫn chỉ nhìn thấy sự xa xôi, nóng bức và thiếu thốn. Nhưng đối với Ali, mỗi lớp đất được san lại, mỗi viên gạch được đặt xuống đều là một phần của tương lai. Anh đang dùng chính đôi tay mình để khiến nơi này tốt hơn từng ngày. Hai người cùng nhìn vào một căn nhà. Nhưng điều họ thấy lại hoàn toàn khác nhau. Ali hiểu rằng nếu tiếp tục tranh luận, Parisa cũng sẽ không chịu lắng nghe. Vì vậy, anh không muốn đôi co thêm nữa. Anh quay lưng lại, tiếp tục cầm dụng cụ lên làm việc. Có những lúc Ali im lặng không phải vì anh đồng ý, mà bởi anh đã quá mệt mỏi với việc phải giải thích cùng một điều hết lần này đến lần khác. Anh chỉ muốn hoàn thành công việc trước mắt, muốn những công sức và tiền bạc đã bỏ ra không trở nên vô nghĩa. Một lúc sau, nhiếp ảnh gia nhìn số vật liệu trong sân rồi hỏi, 40 bao xi măng có đủ không? Ali nhìn quanh, tính toán một lúc rồi đáp, có lẽ là đủ. Khoảng sân nhà Ali cũng rất rộng. Mọi thứ phải được tính toán cẩn thận để tránh tình trạng đang làm dở thì thiếu vật liệu. Hai người thợ sau khi kiểm tra phần nền cũng nói với Ali rằng ngày mai họ có thể bắt đầu trám vữa khắp sân. Hôm nay, vì điện liên tục bị cúp nên công việc chưa đạt hiệu quả như mong muốn. Mọi người chỉ có thể hoàn thành phần san đất và trộn gạch nhỏ xuống nền. Nếu ngày mai điện ổn định hơn, việc trám xi măng sẽ được thực hiện nhanh chóng và thuận lợi hơn. Trời cũng đã dần về chiều. Sau khi thu dọn dụng cụ, hai người thợ chuẩn bị ra về. Trước khi họ rời đi, Ali chân thành nói lời cảm ơn. Anh biết hôm nay mọi người đã phải làm việc rất vất vả dưới cái nắng gay gắt. Dù gặp cảnh mất điện liên tục, họ vẫn kiên nhẫn ở lại hỗ trợ anh. Khoảng sân vẫn chưa hoàn thiện, nhưng ít nhất phần nền đã được chuẩn bị chắc chắn hơn. Ngày mai, công việc sẽ lại tiếp tục. Và Ali hiểu rằng căn nhà này không thể thay đổi chỉ trong một ngày. Nó cần rất nhiều thời gian, rất nhiều công sức và cả sự giúp đỡ của những người sẵn lòng đứng bên cạnh anh. Hôm nay, dù cuộc tranh cãi với Parisa lại xuất hiện, Ali vẫn không dừng tay. Bởi với anh, căn nhà này có thể chưa hoàn hảo, nhưng vẫn là nơi anh đang cố gắng từng ngày để biến thành một mái ấm thật sự.